Trời mưa xin mẹ đi tắm mưa, nhưng mà thấy hết mưa rồi mãi chưa thấy về. Ở trên nhà nghe tiếng cười giỡn sùm dưới này. Đi về hỏi nước đất này, trời ơi. Thì ra đang được tắm vũng xình đây nè. Xuống giả bộ la la vài tiếng vậy thôi, chứ nhỏ xong cũng mê chơi dơi như vậy lắm luôn. Nên thôi cho ổng có cái tuổi thơ vui giống như mẹ vậy nè. Còn cái khúc này mẹ nhìn thôi là mẹ đã đủ biết con đang ý định làm gì rồi đó. Tại vì hồi nhỏ mẹ cũng hay làm như vậy để được ngồi chơi nước thêm một chút xíu nữa. Mới đó đã gần hết tháng 7 rồi, chuẩn bị bước sang tháng 8 rồi đó. Các khối nghỉ hè ơi, các khối nghỉ hè nhà mình chuẩn bị lên lớp mấy rồi nè. Còn Minh Nhật thì chuẩn bị lên lớp 2 rồi đó.